Vâng, xin kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính và chào mừng anh em đã quay trở lại với tổng kho máy nhôm lớn nhất Việt Nam của công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu Kinh Mát chúng tôi. Và ngày hôm nay tôi sẽ mang đến cho anh em một dòng sản phẩm mới của năm 2019 và đang được rất nhiều anh em trong ngành nhôm kính lựa chọn để sử dụng làm máy cắt nhôm hai đầu trong xưởng của mình. Dòng máy cắt nhôm hai đầu này đã được công ty chúng tôi mới nhập hàng về và được cải tiến rất nhiều so với những dòng máy cắt nhôm hai đầu 05, 08, 09 trước đây. Tuy nhiên, tất cả những anh em đến kho của chúng tôi tham quan, tham khảo thì đều lựa chọn dòng máy cắt nhôm này để làm máy cắt nhôm chính cho xưởng của mình. Thì sau đây tôi sẽ nêu cho anh em tất cả 5 lý do vì sao dòng máy cắt nhôm này lại được tất cả anh em lựa chọn để sử dụng. Và hôm nay tôi cũng giới thiệu với anh em luôn, đó là tên của dòng máy cắt nhôm này. Dòng máy cắt nhôm này tên là máy cắt nhôm hai đầu K20, mang thương hiệu là Kinh Mát. Đây là dòng sản phẩm mới trong năm 2019 của chúng tôi. Và sau đây tôi sẽ đi vào lý do đầu tiên để tại sao các anh em lựa chọn dòng máy cắt nhôm này. Đầu tiên thì tất cả các anh em đều biết là khi anh em lựa chọn một con máy cắt nhôm hai đầu, anh em phải quan tâm đến thứ nhất là motor và lưỡi cắt của máy. Thì motor của máy thì vẫn được sử dụng là motor 2,2 kW như những dòng máy cắt nhôm hai đầu 05, 08, 09. Nhưng mà motor 2,2 kW này của chúng tôi ở dòng K20 này thì được sử dụng là motor của hãng Siemens của Đức, motor có thương hiệu rõ ràng, chứ không giống như một số loại motor trôi nổi trên thị trường, thì đảm bảo cho anh em về tính độ bền và tính ổn định của motor. Tiếp theo là về lưỡi cắt, thì lưỡi cắt của chúng tôi thì sử dụng lưỡi cắt chính hãng hàng Tenryu, lưỡi cắt đường kính 450. Đây là loại lưỡi cắt đang là lưỡi cắt tốt nhất trên thị trường. Thì anh em đến tận xưởng trải nghiệm test thì có thể là nghe thấy tiếng cắt của lưỡi cắt khi anh em cắt nhôm. Thì những anh em làm nghề thì đều nhận ra đây là loại lưỡi cắt tốt và đảm bảo cho anh em cắt được tất cả các hệ nhôm trên thị trường. Tiếp theo là về một điểm cải tiến đặc biệt thứ hai của dòng máy cắt nhôm hai đầu K20 này, đảm bảo cho anh em về tính an toàn và độ bền của lưỡi. Thì điểm cải tiến đặc biệt thứ hai để đảm bảo tính an toàn này, đó là về vấn đề góc cắt của máy. Thì góc cắt của máy cắt K20 này thì nó sẽ khác với những dòng 08, 09 thông thường. 08, 09 thì sẽ cắt được 3 góc cắt là góc cắt 90 độ như thế này, và góc 45 độ úp vào, và góc 135 độ như thế này. Nhưng dòng K20 này thì chỉ cắt 2 góc, đó là góc 90 độ và góc 45 độ ngửa ra như đây. Tại sao chúng ta không cắt góc 45 độ nữa? Thì khi anh em biết là một số anh em có thể là anh em đã từng vận hành máy hoặc là đã từng trải nghiệm sử dụng máy qua thì đều biết là ở với dòng 08 hoặc 09 thì khi em cắt góc 45 độ úp vào thì rất hay có hiện tượng là cái DC của anh em là không tự động trượt xuống cái máng trượt DC này, nó nằm ngay trên cái lưỡi của anh em, và khi lưỡi thu về thì sẽ có thể là bị hút cái DC vào, va đập với lưỡi, va đập với thành này. Thứ nhất là gây mẻ me lưỡi, hỏng lưỡi của anh em. Thứ hai là cái DC có thể bắn theo cái chiều này, bắn trượt ra hoặc là bắn đập vào cái tấm mica bảo vệ này. Một là gây vỡ hư hỏng máy, hai là gây nguy hiểm cho anh em trong quá trình vận hành sử dụng. Đó, thì anh em sẽ khi anh em cắt cái góc 135 độ như thế này thì sẽ loại bỏ được hoàn toàn là vấn đề là bị hút DC, bắn DC. Thì đảm bảo cho anh em độ an toàn là 100% khi vận hành sử dụng. Điều này được rất nhiều anh em trong ngành máy là quan tâm. Thì cái giải pháp khi anh em là cắt góc 135 độ này là như thế nào? Thì nhiều anh em cũng biết là khi cắt góc 135 độ là anh em sẽ phải cộng thêm chiều cao của cây nhôm vào cái kích thước cắt của mình. Thì giải pháp với dòng K20 này, đó chính là một cái thước điện tử ở đây. Như anh em có thể nhìn thấy, cái thước điện tử này thì có thêm một tác dụng là ngoài đo chiều dài kích thước như những dòng máy thông thường khi trượt đầu máy số 2 như này ra. Khi em trượt đầu máy số 2 như này thì cái thước điện tử ngoài đo kích thước thì cái thước điện tử này của chúng tôi có một cái thước để đo chiều cao của cây nhôm luôn. Anh em chỉ cần bấm nút ở đây. Mỗi cây nhôm anh em cắt thì sẽ bấm nút ở đây. Và nó sẽ đo luôn chiều cao cây nhôm và sẽ cộng luôn cho anh em cái kích thước anh em cần phải cắt khi anh em cắt góc 135 độ ở đây. Và nó có thêm cả chế độ lưu. Nó sẽ có chế độ lưu để lưu từng cái kích thước của từng cây nhôm, ví dụ như cây cửa đi, cửa sổ sinh pha hoặc là cây khung, cây cánh thì nó sẽ có chế độ để lưu, để mỗi lần anh em cắt thì anh chỉ cần bấm sang cái chế độ đó là anh em sẽ chuyển sang luôn, anh sẽ không phải đo lại chiều cao của cây nhôm nữa. Thì đây là một điểm cải tiến đặc biệt để đảm bảo cho anh em toàn cho anh em. Tuy nhiên là có một số anh em cũng rất lăn tăn về vấn đề là thước điện tử này. Thì cái thước điện tử này có thể là sau này anh em rất là lăn tăn là có thể là dễ bị hư hỏng. Tuy nhiên là công ty của chúng tôi sẽ đảm bảo với anh em về chất lượng của thước, và thứ hai là chúng tôi cũng sẽ bảo hành cho anh em trong vòng 2 năm, chế độ là bảo hành 1 đổi 1, cho nên là anh em cứ yên tâm về vấn đề là chất lượng. Tiếp theo, điểm cải tiến đặc biệt thứ ba của dòng máy K20 này để đảm bảo tính ổn định cho anh em, đó là về hệ thống khung bệ của máy. Như anh có thể nhìn thấy luôn,
là khung bệ của máy được thiết kế hoàn toàn khác so với những cái dòng máy 08, 09, 05 hiện tại trên thị trường. Đó. Thì thay vì làm tôn quay thì cực kỳ yếu như những dòng máy đời cũ, thì chúng tôi sẽ sử dụng hoàn toàn ở đây là sắt hộp, sắt xi 100% ở đây để đảm bảo cho khung bệ máy là được đầm, ổn định và chắc chắn. Sau này sẽ không có tình trạng cong, võng, vắt xoắn thân bệ của máy. Và tất nhiên là sơn thì tất cả máy cũng đều được sơn là sơn tĩnh điện 100% để đảm bảo cho anh em là sẽ không bị han rỉ sau quá trình anh em vận hành hoạt động lâu dài. Tiếp theo là về hệ thống kẹp phôi của máy. Thì anh em cũng nhìn thấy luôn những cái chi tiết này, ví dụ như kẹp phôi thì sẽ được sử dụng là 4 piston kẹp phôi. Có thêm 2 piston từ trên xuống, bởi vì khi em cắt góc 135 độ là cây nhôm của anh em sẽ phải quay ngược ra. Thì khi em cắt góc 135 độ cây nhôm quay ngược ra thì anh em phải sử dụng là thêm 2 piston kẹp phôi này để đảm bảo là giữ cây nhôm của anh em là chắc chắn không bị vênh trong quá trình là anh em cắt. Còn nếu như chỉ sử dụng 2 piston ngang như thế này thì khi em quay ngược cây nhôm này có thể là nó bị chéo lệch như thế này. Đấy, đấy. Nhưng mà khi có thêm 2 piston đứng thì nó sẽ đảm bảo là ép cây nhôm vào chính xác chuẩn 100% cho anh em. Điểm cải tiến đặc biệt thứ tư đó là về phần tủ điện của máy. Anh có thể theo tôi để xem về phần tủ điện của máy. Đây là hệ thống điện của máy. Thì với dòng máy này thì ngoài những cái hệ số an toàn như chống đảo pha, automat, cầu chì thông thường ra thì chúng ta sẽ có thêm ở đây là cục PLC để điều khiển toàn bộ máy cho thước điện tử của máy cũng sẽ được điều khiển bằng PLC này. Và đây là hệ thống bộ chuyển đổi điện từ 380V sang 24V đảm bảo an toàn cho anh em. Tất cả dây điện đều đi dây bọc dây dõi đồng và đều được đánh số, như anh có thể nhìn thấy, đánh số rất chi là rõ ràng để anh em tiện vấn đề là thay thế sửa chữa sau này. Tiếp theo là ở phía sau đầu máy này, em có thể nhìn cho tôi. Đây là piston chuyển góc này, giống những cái dòng máy thông thường này. Đây là piston đẩy lưỡi, piston dầu, piston khí cũng như vậy. Tuy nhiên anh em có thể nhìn thấy đây. Ở đây anh em có thể nhìn thấy đó, một điểm sáng ở đây. Đây là một con cảm biến. Con cảm biến này thì nó sẽ có cái tác dụng gì? Thì lát nữa tôi sẽ nói về nó sẽ là điểm cải tiến đặc biệt thứ 5 của dòng máy này. Đó, ở đây thì chúng ta sẽ có cái ống để hút mặt nhôm này. Bình dầu trong suốt có lọc dầu để đảm bảo là về không bị tắc vòi phun dầu này. Đó là những cái chi tiết nhỏ thôi. Thì tôi sẽ nói thêm về cho anh em về điểm cải tiến đặc biệt thứ 5 của dòng máy cắt nhôm hai đầu K20S này. Nó liên quan đến con cảm biến được gắn trên piston kia. Thì con cảm biến được gắn trên piston kia có tác dụng gì? Thứ nhất, nó sẽ có tác dụng để đếm số lần anh em cắt. Khi anh em cắt một bộ cửa thì anh em sẽ có một cái bảng đếm ở đây, ở trên bảng điều khiển đây anh em có thể nhìn thấy ở đây. Đó, thì anh em khi anh em cắt được bao nhiêu lần, bắt được bao nhiêu cây nhôm thì nó sẽ hiển thị ở đây cho anh em luôn, để tránh tình trạng là anh em khi cắt là cắt thừa cây hoặc là cắt thiếu. Đó thì nó sẽ hiển thị số cây nhôm em phải cắt ở đây luôn. Thứ hai, con cảm biến đó nó có tác dụng là cảm biến hành trình lưỡi đi ra đi vào. Nghĩa là anh em có thể nhìn thấy cái phần khẩu độ cắt dài nhất của cái lưỡi đi ra đây. Thì con cảm biến đó khi anh em điều chỉnh thì nó có thể là đi ra đi vào nhiều hay ít thì sẽ điều khiển bằng con cảm biến đó. Anh em sẽ không phải giữ tay vào cái nút cắt này nữa. Những dòng máy cũ anh em phải giữ tay nút cắt này để cho nó đi ra hết hành trình. Nhưng anh em bây giờ dòng này anh em chỉ cần ấn một lần là nó sẽ đi ra đúng hành trình theo con cảm biến kia. Và khi con cảm biến kia nó sẽ cảm biến là về cả phần lắp chụp nữa. Nghĩa là khi lắp chụp đã chụp xuống hoàn toàn thì lưỡi mới được đưa ra, để tránh tình trạng là khi lắp chụp chưa chụp xuống mà lưỡi đưa ra là khi anh em cắt nó có thể bị văng bắn những cái mạt nhôm hoặc là những cái mảnh nhôm nhỏ gây vào người, gây nguy hiểm cho anh em. Thì con cảm biến nó sẽ làm nhiệm vụ là lắp chụp phải được chụp xuống đảm bảo an toàn cho người sử dụng rồi thì lưỡi mới được đưa ra để cắt nhôm. Đó là một điểm cải tiến để đảm bảo về an toàn cho anh em. Thôi tôi sẽ vận hành thử để cho anh em xem luôn là cái điểm cải tiến nó, những cái điểm cải tiến đặc biệt đó như thế nào. Đó, anh em nhìn thấy 4 piston kẹp cực kỳ là chắc chắn luôn. Cây nhôm không thể bị xê dịch trong quá trình là anh em vận hành. Anh em có thể ở đây sẽ có hai chế độ là chế độ auto và chế độ bằng tay. Thì hiện tại tôi đang cắt bằng chế độ bằng tay này. Thì anh em sẽ ấn nút khởi động này. Và sau khi anh em ấn nút cắt là anh em chỉ cần bỏ tay ra là hành trình nữa nó sẽ tự đi ra luôn. Vừa
rồi anh em cũng có thể thấy đó là tôi chỉ cần ấn nút cắt một lần là lưỡi sẽ tự cắt, và khi cắt xong là piston nó sẽ tự nhả phôi ra. Lưỡi lắp chụp là khi nào lưỡi đưa ra thì lắp chụp mới chụp xuống, đảm bảo cực kỳ an toàn cho anh em. Và khi anh em cắt ở góc 135 độ như thế này thì anh em cũng có thể nhìn thấy luôn, đó là mặt cắt của anh em sẽ mịn hơn, không thể bị ba via là hay là có những cái vết cấm như là khi em cắt góc 45 độ. Đó, mặt cắt là cực kỳ mịn và sáng bóng luôn. Đây là góc 90 độ, góc 135 độ. Đấy là những cái điểm cải tiến đặc biệt của cái dòng máy K20 này. Vừa rồi là tôi cũng đã nêu cho anh em tất cả về 5 điểm cải tiến đặc biệt của dòng máy K20 này, dòng máy thế hệ mới của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kinh Mác chúng tôi. Và đó là lý do vì sao rất nhiều anh em đã đến qua xưởng của chúng tôi ở cả 3 miền Bắc, Trung, Nam để tham quan và lựa chọn dòng máy K20 này, thay vì lựa chọn những dòng máy 05, 08, 09 trước đây. Thì mọi chi tiết anh em có thể vui lòng liên hệ số điện thoại trên màn hình để được tư vấn chi tiết và báo giá cụ thể về dòng máy K20 này. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.